thiết bị hiện đại quá ha. Cái này dễ đi không cháu? Cái xe này nó không dễ đi ạ. Ai chỉ con đi hay vậy? Dạ thưa chú là lúc đầu là con tập là mẹ con giữ cho con đi, xong về sau là con tự quen được. Dạ con tự đi luôn ạ. Eo như siêu nhân nhỉ? Đi đâu đi? Hồi xưa con thích siêu nhân nhưng bây giờ là hết thời con thích siêu nhân rồi ạ. Hết bây giờ thời thích rồi gì? thì thích gì? Con bây giờ con thích đá bóng ạ. Thích đá bóng à? Tại sao mình không thích siêu nhân nữa? Là mình đi được rồi phải không? Vì một cái là siêu nhân hơi ảo tưởng ạ. À, siêu nhân hơi ảo tưởng đúng không? Nhưng thích cái gì thực tế hơn đúng không? Vâng, Thì con có thích chú không? có ạ. Ừ, may quá, may quá. Lúc đầu con kiểu như là biết chú sẽ quay chương trình này thì lúc đấy con rất là hồi hộp muốn gặp chú ấy ạ. Là gặp người nổi tiếng. Được người nổi tiếng. Dễ thương dã man. Thế bây giờ con là ai? Con giới thiệu cho mọi người biết đi nào. Chào cô chú, các bác, con tên là Minh Hiếu, năm nay con 9 tuổi, con đến từ Hà Nội. Con ra đây chú thấy là con có vẻ rất là tự tin, con không có lo sợ gì hết hả? Vâng ạ, con cũng có hơi lo sợ một tí ạ. Lo sợ cái gì nào? Mọi người hay nói cố lên ạ. À, mọi người nó cố lên đó hả? Khi nói cố lên thì con lại không thích cố lên. Con thích kiểu như là nói trong đầu ấy ạ. Chứ đừng nói ra ngoài thật, nói ra ngoài đời thật kiểu như là nó khó khăn lắm ấy ạ. Ở trong trường con học giỏi môn gì? Dạ thưa chú là ở trong trường con chỉ học giỏi mỗi môn toán nữa. Thế còn môn văn của con nó đi về đâu? Dạ thưa chú là môn văn con học rất kém ạ. Mỗi một người cũng nên giỏi một môn này con ạ. Nhá, không việc gì mình phải lo. Bây giờ hãy xem chúng tôi đưa ra thử thách. Thử thách domino siêu tốc. Có tổng cộng 83 quân cờ domino được xếp liên tục tạo thành một đường nối dài. Số chấm trên mỗi quân cờ tương ứng với một con số. Ban giám khảo sẽ rút bỏ 10 quân cờ bất kỳ để tạo thành một kết quả ngẫu nhiên. Người khiêu chiến phải vừa di chuyển trên xe thăng bằng và vừa phải cộng lần lượt các chấm trên 73 quân cờ còn lại. Thử thách được thực hiện một lần duy nhất, đưa ra đáp án chính xác. Thử thách thành công. Khó ở chỗ nào? Là tôi sẽ là người đẩy. Cái này ngã thì tất cả sẽ ngã theo. Nên tốc độ nó di chuyển phải nhanh hơn cái độ ngã của cái chồng domino này, để kịp thấy những cái domino còn lại mà cộng để ra đáp án. Được chưa? Tóc Tiên anh thích cái há mồm của em vừa rồi. Tại vì nó rất là chân thật và ngây thơ. Tại vì em không nghĩ là chương trình có cái gọi là một cái mở ngoặt mà gọi là gây cấn và thử thách như vậy. Tại vì em nghĩ là chỉ là điên vòng rồi cộng thôi, Đúng cũng không? không đến nỗi mà ai nghĩ là còn thêm cái vụ thời gian này nữa. Khi mà mình nghe thử thách đúng là khó, nhất là đối với một người mà nhìn cái domino còn chưa đọc hết được cái số như Tiên. Con có nghĩ là con làm được không? Con nghĩ là con làm được ạ. Bao nhiêu %? 50-50 ạ. 100% đi con. Đáng yêu quá. Chị rất là ấn tượng với cả mọi thứ liên quan đến thời gian. Tức là cái độ nhanh và cái độ bật cái lúc đấy nói là hoàn toàn có thể không kịp. Tôi rất là muốn chờ đợi ấy để xem cái cảm giác thời gian như thế nào. Ban nãy tôi cũng bị ngạc nhiên với cái thử thách này. Nhất là đổ cái domino này, nó gây ra một cái áp lực rất là kinh khủng. Cháu ơi, đừng có vội vào quá mà ngã. Ở đây là cũng mệt phết đấy. Cho bác Sâm biết là cháu đi giỏi kiểu gì, ra bắt tay luôn à. Ồ, rồi nhá. Cố lên. Mặc dù lên. không thích từ cố lên, bác vẫn nói cố lên Minh Hiếu. Bây giờ chúng ta sẽ đánh giá độ khó của tiết mục. Mời giám khảo Trần Ly Ly. Bốn điểm. Tóc Tiên.
chương trình rất là ác khi đánh đúng vào cái điểm yếu tâm lý của Tiên là Tiên rất thích con nít. Cho nên là mình rất là hay bị gọi là khó khăn trong việc cho điểm. Suy nghĩ rất là nhiều. Vì cái thử thách của độ khó nó đã tăng lên khá là nhiều. Thưa quý vị, đầu tiên là chúng ta thấy là cháu phải đối diện với áp lực thời gian. Cái thứ hai, cháu phải kịp ghi nhớ lại tất cả những hình ảnh của những cái domino này. Nhìn nó thiếu một cái dấu chấm trên cái domino đã là cộng sai. Cái thứ ba là dùng tiếp cái trí não của mình trong việc cộng tất cả các cái đó lại. Trong lúc cộng được từ A tới B phải nhớ cái đáp án C. Để có cái đáp án C được cộng tiếp cái D nó ra đáp án E, thì phải nhớ những cái kết quả liên tục như vậy trong một khoảng thời gian ngắn nhất. Mà nó không những chỉ là ngắn về thời gian mà nó ngắn về cái cảm giác của áp lực. Tại vì nó đổ cho mình thấy thì cái cảm giác nó còn hồi hộp hơn. Rất là nhiều những cái mà não phải cùng làm việc một lúc thì mới có thể làm được. Chú hy vọng là con thành công nha. Cảm ơn con trai. Mời con về cái khiêu chiến. Bây giờ xin mời 4 vị giám khảo lên sân khấu chọn cho tôi 10 thanh domino bất kỳ. Xin mời. Cả 4 vị giám khảo đang rất nghiêm túc để đưa ra sự lựa chọn ngẫu nhiên nhưng cũng đầy dụng ý. Dường như cả 4 vị giám khảo đang muốn thử thách cậu bé Minh Hiếu nhiều hơn nữa. Thưa quý vị, tất cả những chỗ trống đã được trám lại. Và bây giờ mời cháu mở mắt ra để chuẩn bị đến với thử thách của mình. Thưa quý vị, vì lực độ của domino rất là nhanh nên chúng ta sẽ dành cho cháu bé khoảng một nửa đường. Rồi lúc đó tôi sẽ đạp đổ domino. Bây giờ chúng ta hãy xem bạn nhỏ của chúng ta có hoàn thành được thử thách này hay không. Con hơi run tại vì cảm giác là con không nhớ được hết số á. Bắt đầu. Trong quá trình mà Hiếu bắt đầu đếm và tay của Hiếu cũng có làm những cái động tác, tôi rất là tò mò để muốn hiểu rằng là bạn ấy đã có một cái thuật để có thể tính nhẩm được. Vâng, và nửa đường. Ô. Nó không thuyết phục. Chậm quá đúng không? Không có ý nghĩa gì cả. Cháu nó chạy qua hết rồi, domino cứ đuổi theo nó thôi. Hay là 1/3. Tưởng là nó đuổi theo domino thì nó mới là khó, chứ còn như thế này thì cũng... Một lần nữa cái vấn đề duy nhất mà Minh Hiếu phải đối mặt đó là thời gian thôi. Để phần thử thách của Minh Hiếu thêm công tâm và thuyết phục, ban giám khảo sẽ lựa chọn lại 10 quân cờ domino khác và MC Trấn Thành sẽ đạp đổ quân cờ sớm hơn. Áp lực càng thêm áp lực, mong rằng cậu bé đáng yêu Minh Hiếu không làm cho tất cả phải thất vọng. Chúng ta sẽ dành cho cháu 1/3 quãng đường này. Sau đó tôi sẽ đạp đổ domino. Mọi người nghĩ là áp lực là cái gì đó nó không tốt, nhưng chỉ cần một chút xíu áp lực nó trở thành động lực để cho bạn ấy bứt phá. Bắt đầu nào. Chúc con may mắn. Bắt đầu. Chứng thuật là con cứ đi chậm chính xác 1/3 số đường. Nhớ đâu 1/3 quãng đường này mình lại tính sai thì chết.
trong tầm khoảng một nửa cái chặng đường còn lại là bạn ấy hầu như là đi lướt qua, cho nên là Tiên rất là hoang mang, không biết là ủa rốt cuộc là Minh Hiếu đã kịp cộng chưa hay là em ấy bỏ cuộc. Hồi hộp quá. Trong cái quá trình domino đang đuổi theo đấy, bạn vẫn có thể cộng được tất cả những cái con số. Cái khả năng của bạn còn vượt xa hơn cả cái mà bạn đang thể hiện. Đáp án của con là 554. 554. Và thưa quý vị, đáp án này có chính xác hay không? Bạn ấy đã đưa ra đáp án cho cái bài toán vừa rồi là 554. Liệu đây có phải là đáp án chính xác hay không? Bây giờ chúng ta mời các cô trợ lý khoa học cùng mang 10 cái thanh domino mà bị lấy ra. Xin mời. Chúng ta qua đây kiểm tra. Ở đây là 8, 10, 10, 6, 6, 8, 10, 1, 9, 7. Tổng của 10 cái thanh domino này là 75. Thưa quý vị, 83 thanh domino này có tổng số là 629. Chúng ta xem kết quả trên màn hình. Thử thách thành công. Trời. Trong tương lai nếu chúng ta đặt nhiều hơn nữa áp lực thời gian thì cậu bé này sẽ còn phát triển nhiều hơn trong cái khả năng tính nhẩm của cô bé, chứ không bị dừng lại ở những cái việc mà tính những con số domino không. Khủng khiếp. Giỏi quá. Wow. Không biết là anh Nam hồi nãy có bấm giờ là khoảng bao nhiêu? Tổng thời gian ứng viên của chúng ta hoàn thành thử thách là 41 giây cho 73 con số domino. Tôi nghĩ rằng là bạn có thể cán đích nhanh hơn với cả 41 giây nữa. Nhưng mà cho cô hỏi là tức là lúc cái đầu khi mà chú Thành chưa có ấn cái domino thì con đi khá là thông thả. Sau đó là khi mà chú Thành ấn thì con vèo một cái luôn. Thì cô không biết là Con vẫn tính được ạ. Con vẫn nhìn rõ được từng chữ số ạ. À nhưng mà từ khúc đầu là vì chú Thành chưa có áp lực thời gian nên con cứ thông thả trước cho chắc ăn hả hay sao? Mẹ con và các cô thường nói là lúc đầu mà chưa đạp thì con cứ đi thong thả cái đầu, chắc cái đầu trước rồi. Cái sau thì con phải bắt tốc độ ạ. Vậy luôn hả? Giỏi quá. Nhưng mà cho cô hỏi là thí dụ như cộng 3 chữ số kiểu gì, mấy trăm mấy cộng với mấy trăm mấy hay là ngàn mấy cộng mấy ngàn thì con có cộng nhanh được vậy luôn không? Cái tinh thần con mà tốt thì con có thể cộng nhanh, nhưng mà tinh thần con không tốt là con không cộng được ạ. Vâng, và bạn ấy vẫn chính xác. Cái này kinh ngạc. Thưa quý vị, một tràng vỗ tay Giỏi nồng quá. nhiệt cho bạn nhỏ của chúng ta. Có thể nói rằng đây là một cái thử thách về tính nhẩm tốc độ. Và Minh Hiếu trong 41 giây phải hoàn thành 73 phép tính. Điều khó hơn nữa là các quân domino này nó không hiện lên là dưới dạng số mà là dưới dạng chấm. Và chúng ta sẽ phải có mất một thao tác, tức là mã hóa từ những cái chấm này chuyển thành số và cộng lại với nhau trong một cái khoảng thời gian rất là nhanh là 41 giây. Với những cái người nào mà chưa từng đi xe thăng bằng ấy, là chúng ta khi mà lên xe là chúng ta còn phải bộ não của chúng ta còn phải giữ thăng bằng và phải đi với cả một cái tốc độ mà được kiểm soát nữa để có thể vừa tính được tất cả những cái con số trong cái áp lực thời gian như vậy. Thì đây là một cái thử thách không hề dễ dàng với tất cả những bạn, đặc biệt là những bạn 9 tuổi. Thì thưa quý vị rằng là ngày hôm nay chúng ta vừa chứng kiến một điều ngoạn mục trên sân khấu, và để xem giám khảo Thành Nam sẽ dành tặng cho tiết mục này bao nhiêu điểm. Chúng ta cùng theo dõi nào, xin mời.
77 điểm thưa quý vị. Đây cũng là một cái tiết mục khá là khó đối với cả một cái bạn trẻ ở lứa tuổi của Minh Hiếu. Tuy nhiên, cái việc mà thực hiện những cái phép tính ở đây chỉ là phép tính cộng và những cái con số lớn nhất chỉ là 12. Điểm độ khó là 7 nhân với 11 điểm của ba vị giám khảo còn lại là 77. Rất là đáng tiếc. Lúc đầu con cứ nghĩ là 8 điểm, nhưng chú lại chọn 7 điểm. Con có buồn lắm không? Con không buồn lắm ạ. Vì sao? Vì mỗi cuộc thi con lại học hỏi được nhiều điều hơn khi con thi trượt ạ. Hoặc là con thi được giải ạ. Con không có thi trượt. Dễ thương quá à. Và cái mà tôi tâm đắc nhất là khi kết thúc ấy, bạn rất là thoải mái. Cái việc rất là quan trọng đối với một người trong cái sự thành công lâu dài của người đó. Cái này không gọi là thi trượt. Với thử thách này thì mình đã thành công rồi. Tôi xin có một chút chia sẻ các ý kiến là như thế này. Với tư cách là giám khảo khoa học thì tôi về mặt tình cảm tôi phải bỏ sang một bên. Rất khó khăn đưa ra những cái tiêu chí để lựa chọn các thành viên vào biệt đội siêu trí tuệ đi thách đấu với tuyển thủ khác đến từ quốc tế. Hôm nay con là người chiến thắng và chiến thắng ở trong chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Chúc mừng con. Thưa quý vị, ngày hôm nay đến với trường quay chúng tôi có mẹ của cháu. Tôi cũng muốn biết là cái cách chị giáo dục như thế nào để ra một đứa con lễ độ và ngoan ngoãn như thế này. Xin mời chị có thể lên sân khấu ạ. Xin chào chị giới thiệu một tí với mình đi ạ. Chào khán giả của chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Mình là Bùi Thị Minh Thư, là mẹ của cháu Minh Hiếu. Hiện nay mình đang làm kế toán ngân sách của Ủy ban dân phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Dạ vâng ạ. Thưa chị, là cháu nó hồi nhỏ đó, chị có phát hiện là nó có những cái khả năng đặc biệt hơn các bạn nhỏ khác hay không? Kính thưa khán giả là ngay từ lúc còn bé, con đã rất thích các con số. Và khi 5 tuổi, con đã thuộc bảng cửu chương từ 1 đến 9, cả nhân và chia. Để giữ một cái bạn nhỏ hiếu động như vậy mà biết cách lễ độ, lễ phép, ngoan ngoãn như vậy, chị có phải mất quá nhiều thời gian cũng như là cái sự rèn luyện cho bạn hay không? Thưa bác khán giả là con thì thật sự là rất hiếu động, nhưng mà con lại là một đứa trẻ rất là ngoan. Bố mẹ hoặc là ông bà nói là con dừng ngay. Ví dụ như là con rất thích bóng đá, con có thể xem tất cả các kênh liên quan đến bóng đá, kể cả thức đêm. Thế nhưng mà mẹ bảo là 10 giờ dừng là con tắt tivi, chứ con không bao giờ phải đợi mẹ ra rút điện hoặc là mẹ tắt thì không có chuyện đấy. Đấy nghĩa là cá tính là do con ạ. Ồ, dạ em cũng nghĩ vậy. Hồi nãy em có vô tình trong lúc chờ đợi setup, em có đứng em xem một cái clip về đua xe. Cháu nói lời nói, chú Thành ơi, có rất là nhiều cái sở thích, nhưng mà nếu chú có muốn thể hiện sở thích thì chú đừng có thể hiện là đua xe nhá. Dạo này tai nạn giao thông nhiều lắm. Thưa chị, là ở đâu ra một cái bạn nhỏ mà nó đáng yêu như vậy? Quá ý thức, quá lễ độ. Sao con muốn chia sẻ gì với chú nào? Thì con và chú đừng làm thế, vì là con đang xem bản tin thì người ta cũng cho về đua xe, xong kiểu như là bị tai nạn ấy à. Xong rồi thì là phải đi bệnh viện, xong rồi bị tật, không đua được xe nữa. Dạ. Không, chú biết. Cảm ơn con đã chia sẻ. Con. Cảm ơn thông tin của con. Quý vị thấy không? Có những cái nó đến từ cái ý thức cá nhân của đứa trẻ. Và em xin chúc mừng chị đã có được một món quà tuyệt vời của Thượng Đế. Xin cảm ơn sự có mặt của bé Minh Hiếu với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Ước mơ sau này của con là trở thành chủ tịch nước ạ, vì con thích nghề này lâu rồi ạ. Bên cạnh ước mơ đó, con mong muốn một lần trở lại Siêu trí tuệ Việt Nam và chứng minh khả năng của mình. Siêu trí tuệ Việt Nam, chờ con nhé. Con là Minh Hiếu.